Nếu một ngày trái đất đột nhiên quay ngược chiều, con người có thể tồn tại được bao lâu? Ngay trong khoảnh khắc đó, lực phản ngược đột ngột sẽ khiến phần lớn các công trình trên bề mặt bị bật tung gốc rễ. Vô số vật thể bao gồm cả con người và động vật sẽ bị hất văng lên không trung, rồi lao về phía đông với tốc độ lên đến 2000 km/h. Nếu trái đất quay ngược trong 1 phút, những đại dương có tính chất lỏng sẽ mất kiểm soát vì quán tính, tạo nên những trận sóng thần toàn cầu. Hàng loạt đảo quốc như Maldives, Nhật Bản cùng nhiều vùng đất thấp khác sẽ bị nhấn chìm hoàn toàn. Đồng thời, hướng gió trên toàn cầu cũng thay đổi đột ngột, hình thành những siêu bão với tốc độ lên đến 1600 km/h. Trên đường đi qua, siêu bão này có thể san phẳng mọi thứ, từ những tòa nhà chọc trời ở New York cho đến kim tự tháp Ai Cập. Nếu trái đất quay ngược trong 1 ngày và bạn vẫn may mắn sống sót, bạn sẽ được tận mắt nhìn thấy mặt trời mọc từ phía tây. Dù mỗi ngày vẫn kéo dài 24 giờ, nhưng toàn bộ hệ thống múi giờ trên thế giới sẽ phải được sắp xếp lại từ đầu. Nếu trái đất quay ngược trong 1 tuần, lõi trái đất sẽ bị tổn hại nghiêm trọng, kéo theo sự suy yếu dần dần của từ trường. Điều này có thể làm cho GPS ngừng hoạt động, la bàn trở nên vô dụng và các loài động vật di cư vốn dựa vào từ trường để định hướng cũng sẽ mất phương hướng. Thậm chí lớp vỏ trái đất có thể sụp đổ bất cứ lúc nào, khiến núi non, sông ngòi trở nên hỗn loạn. Khi từ trường yếu đi, những trận gió mặt trời dữ dội cùng các tia phóng xạ nguy hiểm từ vũ trụ sẽ xuyên qua bầu khí quyển, chiếu thẳng xuống mặt đất. Lúc đó, con người chỉ còn cách trú ẩn trong các hầm ngầm để cố gắng sinh tồn. Nếu trái đất quay ngược trong 1 tháng, dòng hải lưu toàn cầu sẽ thay đổi hoàn toàn. Vì đại dương chiếm đến 71% diện tích bề mặt trái đất, nên mỗi chuyển động của nó đều ảnh hưởng trực tiếp đến khí hậu toàn cầu. Một khi trái đất đảo chiều, dòng hải lưu ấm từ Đại Tây Dương sẽ biến mất, thay vào đó Thái Bình Dương sẽ xuất hiện một dòng hải lưu mới để tái phân phối nhiệt lượng khắp thế giới. Dòng hải lưu này có thể khiến sa mạc Sahara ở châu Phi biến mất và dần trở thành rừng mưa nhiệt đới. Nhưng cái giá phải trả là những khu vực rộng lớn ở Bắc Mỹ và Nam Mỹ sẽ bị biến thành sa mạc khô cằn. Nếu trái đất quay ngược trong nửa năm, môi trường ở châu Âu sẽ thay đổi dữ dội. Những dòng hải lưu lạnh từ Thái Bình Dương sẽ làm nhiệt độ khu vực này giảm mạnh, buộc con người phải di cư đến những vùng ấm áp hơn để sinh sống. Ngược lại, nước Nga vốn quanh năm lạnh giá lại trở nên ấm áp nhờ ảnh hưởng của hải lưu. Nếu trái đất quay ngược trong 1 năm, sự sống trên hành tinh này cũng sẽ hoàn toàn khác biệt. Trong đại dương, tảo lam sẽ chiếm ưu thế vượt trội so với nhiều loài thực vật phù du khác. Hàng tỷ năm trước, chính tảo lam đã tiến hành quang hợp, giải phóng oxy và biến khí quyển trái đất từ trạng thái không có oxy thành có oxy, mở đường cho sự tiến hóa và sinh tồn của nhiều loài sinh vật. Nếu trái đất đảo chiều, phạm vi sinh tồn của tảo lam sẽ mở rộng nhanh chóng, tiếp tục làm thay đổi nồng độ oxy trong khí quyển, khiến lượng oxy tăng vọt. Nhưng nồng độ oxy quá cao lại không phù hợp với phần lớn sinh vật hiện tại, và con người cũng có thể bị ngộ độc vì hít thở quá nhiều oxy. Tuy nhiên, tất cả những giả thuyết về việc trái đất đảo chiều hiện nay vẫn chỉ dừng lại ở trí tưởng tượng. Bởi vì chỉ trong vài giây sau khi sự kiện đó xảy ra, có lẽ chúng ta đã hoàn toàn biến mất khỏi thế giới này. Và ngay cả khi có sự sống nào đó may mắn tồn tại, thì cũng khó có thể kéo dài quá 1 năm. Trước thiên nhiên rộng lớn, con người vẫn vô cùng nhỏ bé và mong manh. Vậy nên chúng ta không cần lo lắng về những điều chưa từng xảy ra. Điều quan trọng hơn là trong vài chục năm ngắn ngủi của đời người, hãy biết trân trọng và sống thật trọn vẹn từng khoảnh khắc. Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé.